Anh ơi. Ừ. Em yêu anh. Nhưng mà anh không thích trẻ con. Nhưng mà anh không thích trẻ con. Trời ơi! Vãi cả chảnh chó! Em cũng không thích trẻ con. Chúng mình không cần để con cũng được. Wow. Anh ơi. Ơi. Em yêu anh. Anh không thể yêu một người đắp xanh đắp đỏ như em được. Anh không thể yêu một người đắp xanh đắp đỏ như em được. Đâu? Đây là rong biển mà. Anh thích ăn rong biển mà. Anh ơi, anh làm người yêu em nhé. Anh không yêu một người chỉ nhờ kém đâu. Anh không yêu một người chỉ nhờ kém đâu. Đúng là con trai của ta. Anh ơi, anh là người yêu em nhé. Anh đã bảo anh cũng yêu người não cá như em cơ mà. Ừ. Anh ơi, anh là người yêu em nhé. Anh ơi, em thích anh. Anh không thích người lùn. Anh không thích người lùn. What the fuck? Em cũng không thích người lùn. Thế nên ý, chúng mình phải lấy nhau thì con chúng mình phải cao được chứ. Mình không hớt được bao con trai. Tôi bi không tình yêu.